Đông Nam Á, khu vực chỉ chiếm hơn 8% dân số toàn cầu nhưng lại kiểm soát những tuyến hàng hải quan trọng bậc nhất thế giới. Thế nhưng, ẩn sau vị trí chiến lược ấy là một nghịch lý đáng kinh ngạc, có quốc gia sở hữu quân đội đủ mạnh để lọt top 20 toàn cầu, với hàng trăm nghìn binh sĩ, tàu ngầm hiện đại và không quân hùng hậu, nhưng cũng có quốc gia chỉ duy trì lực lượng vài chục nghìn quân, không có hải quân thực thụ và gần như chẳng có tiêm kích nào trong biên chế. Nếu một cuộc xung đột lớn bùng nổ, sự chênh lệch này sẽ quyết định ai trụ vững và ai phải dựa hoàn toàn vào ngoại giao để sinh tồn. Hãy cùng hồ sơ quân giới phân tích top 3 quân đội mạnh nhất Đông Nam Á năm 2025, Indonesia, Việt Nam, Thái Lan và sự thật kém cỏi của hai nước yếu nhất, Campuchia và Lào. Nếu phải chọn ra một quốc gia xứng đáng với danh hiệu người khổng lồ quân sự của Đông Nam Á, thì đó chính là Indonesia. Với lãnh thổ trải dài hơn 5.000 cây số từ đông sang tây, gồm hơn 17.000 hòn đảo lớn nhỏ, quốc gia này giống như một chuỗi ngọc dài vắt ngang đại dương. Mỗi hòn đảo là một mắt xích, và để giữ cho chuỗi ngọc ấy không bị đứt, Indonesia buộc phải sở hữu một lực lượng vũ trang hùng mạnh. Đây không chỉ là nhu cầu, mà là sự sống còn. Quân đội Indonesia, còn gọi là TNI, hiện có khoảng 400.000 quân thường trực, với lực lượng dự bị đông đảo. Con số này biến họ thành một trong những đội quân đông nhất khu vực, chỉ sau Việt Nam, nhưng số lượng chỉ là bề nổi. Điều khiến Indonesia nổi bật chính là cách họ phân bổ sức mạnh, đặc biệt là hải quân và không quân, hai mũi nhọn được thiết kế để kiểm soát vùng biển mênh mông bao quanh đất nước. Hãy bắt đầu từ hải quân. Khi nhìn vào bản đồ, dễ thấy Indonesia giống như một cây cầu khổng lồ nối liền Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Trên cây cầu ấy, những eo biển như Malacca, Sunda hay Lombok chính là nút thắt cổ trai của thương mại toàn cầu. Hơn 1/3 lượng hàng hóa thế giới đi qua nơi đây, trong đó có cả dầu mỏ từ Trung Đông sang Nhật Bản và Trung Quốc. Với vai trò người gác cổng như vậy, Indonesia buộc phải xây dựng một hải quân đủ mạnh để không chỉ tuần tra, mà còn răn đe bất cứ thế lực nào dám xâm phạm. Điểm nhấn của hải quân Indonesia chính là đội tàu ngầm Nagapasa. Đây là phiên bản cải tiến từ Type 209 do Đức thiết kế và Hàn Quốc đóng. Mỗi con tàu dài hơn 60 mét, lượng choán nước hơn 1.400 tấn, mang theo ngư lôi hạng nặng có thể đánh chìm tàu chiến đối phương trong nháy mắt. Nếu so sánh, chúng giống như những con cá mập thép ẩn mình dưới lòng biển, sẵn sàng tung đòn chí tử khi cần. Bên cạnh đó, Indonesia còn đầu tư vào các tàu hộ vệ hiện đại như Sigma, được trang bị hệ thống radar tối tân và tên lửa chống hạm, giúp tăng cường khả năng phòng thủ ven biển cũng như tấn công xa bờ. Không dừng lại ở đó, họ còn đặt mua tàu FLMM từ châu Âu, một loại tàu chiến đa nhiệm được nhiều cường quốc tin dùng. Không quân Indonesia cũng không hề kém cạnh. Từ trên không, họ sở hữu một lực lượng chiến đấu cơ đa dạng, kết hợp giữa Đông và Tây. Đó là những chiếc Su-27 và Su-30 của Nga, với đôi cánh rộng, động cơ mạnh mẽ, có thể bay xa hàng nghìn cây số và mang theo nhiều loại vũ khí hạng nặng. Song song, phi đội F-16 Fighting Falcon của Mỹ lại mang đến sự cơ động, tốc độ và khả năng tấn công chính xác. Sự kết hợp này giúp Indonesia có một đôi cánh kép, vừa bay xa, vừa nhanh nhẹn. Và chưa dừng lại ở đó, Jakarta đã ký hợp đồng mua chiến đấu cơ Rafale từ Pháp, đồng thời tham gia đàm phán chương trình KF-21 Borame với Hàn Quốc. Nếu thành công, đây sẽ là bước nhảy vọt, đưa không quân Indonesia vươn lên tầm thế hệ 4,5 hoặc thậm chí tiệm cận thế hệ 5. Lục quân Indonesia, tuy không nổi bật bằng hải quân và không quân, nhưng vẫn giữ vai trò quan trọng. Với hàng nghìn xe tăng, xe bọc thép và pháo binh, lực lượng này là chốt chặn trên đất liền, sẵn sàng ứng phó với xung đột trong nước cũng như bảo vệ biên giới. Điều đáng chú ý là Indonesia phải đối mặt với nhiều vấn đề an ninh nội bộ, đặc biệt là phong trào ly khai ở Papua hay nguy cơ khủng bố từ các tổ chức cực đoan. Vì vậy, lục quân đóng vai trò như một lá chắn để giữ gìn ổn định quốc gia. Khi phân tích điểm mạnh của quân đội Indonesia, không thể bỏ qua yếu tố địa lý. Với một lãnh thổ trải dài và phân tán, quốc gia này buộc phải xây dựng một học thuyết quân sự riêng, lấy kiểm soát biển và không phận làm trung tâm. Đây là điều khiến họ khác biệt với nhiều nước lục địa trong khu vực như Thái Lan hay Việt Nam. Nói cách khác, trong khi Việt Nam nổi bật với chiến lược phòng thủ bất đối xứng, thì Indonesia lại thiên về sức mạnh tổng lực, đồng bộ cả ba binh chủng. Tuy nhiên, không có sức mạnh nào là hoàn hảo. Điểm yếu của Indonesia chính là sự phụ thuộc gần như tuyệt đối vào nhập khẩu vũ khí. Từ tiêm kích, tàu ngầm đến xe tăng, hầu hết đều đến từ Nga, Mỹ, châu Âu hoặc Hàn Quốc. Ngành công nghiệp quốc phòng nội địa tuy có những bước tiến, nhưng vẫn chưa đủ khả năng sản xuất khí tài hiện đại ở quy mô lớn. Điều này giống như việc một người khổng lồ vẫn phải dựa vào lò rèn của kẻ khác để có vũ khí. Nếu xảy ra biến động chính trị quốc tế, chẳng hạn cấm vận, Indonesia có thể gặp khó khăn lớn trong duy trì sức mạnh. Ngoài ra, việc quản lý hậu cần cho một lực lượng quân sự phân tán trên hàng nghìn hòn đảo cũng là một bài toán nan giải. Hãy thử hình dung, để tiếp tế cho một đơn vị đóng ở Papua cách Jakarta hàng nghìn cây số,
Indonesia phải duy trì hệ thống vận tải phức tạp, tốn kém và dễ bị gián đoạn trong chiến tranh. Đây là thách thức mà ngay cả những quốc gia phát triển cũng không dễ dàng giải quyết. Nếu so sánh với các đối thủ khu vực, Indonesia giữ ưu thế rõ rệt về hải quân và không quân. Tuy nhiên, trong chiến lược phòng thủ tổng thể, họ chưa chắc đã vượt trội hoàn toàn. Việt Nam với tàu ngầm Kilolov Vasavianka được mệnh danh là hố đen đại dương có thể tạo ra mối đe dọa không nhỏ. Thái Lan tuy nhỏ hơn nhưng lại có ưu thế chính trị ổn định và đa dạng nguồn cung vũ khí từ Mỹ và Trung Quốc. Nói cách khác, Indonesia là kẻ mạnh nhưng chưa phải bất khả chiến bại. Một điểm đáng chú ý là tầm nhìn chiến lược của Indonesia. Họ không chỉ muốn phòng thủ mà còn muốn vươn lên giữ vai trò trung tâm trong cấu trúc an ninh khu vực. Bằng chứng là Jakarta thường xuyên tổ chức hoặc tham gia các cuộc tập trận quy mô lớn, hợp tác với Mỹ, Trung Quốc, Nga và cả các nước ASEAN khác. Điều này không chỉ giúp họ nâng cao năng lực mà còn củng cố vị thế chính trị như một người hòa giải trong khu vực. Khi nhìn vào bức tranh toàn cảnh, có thể ví Indonesia như một gã khổng lồ đứng giữa ngã tư biển. Một tay nắm lấy Ấn Độ Dương, tay kia vươn sang Thái Bình Dương. Dưới chân là những hòn đảo như bàn đạp, trên đầu là bầu trời rộng mở. Để duy trì thế đứng đó, họ phải nuôi dưỡng một quân đội vừa hùng mạnh, vừa linh hoạt. Và dù còn nhiều hạn chế, Indonesia vẫn xứng đáng với danh hiệu quân đội mạnh nhất Đông Nam Á năm 2025. Nếu ví Indonesia như một người khổng lồ quần đảo thì Việt Nam lại giống như một pháo đài kiên cố nằm ở sườn phía đông bán đảo Đông Dương. Dải đất hình chữ S trải dài hơn 3.000 cây số ven biển, đối diện trực tiếp Biển Đông, nơi được coi là một trong những vùng biển căng thẳng nhất thế giới. Chính vị trí địa lý ấy đã định hình toàn bộ chiến lược quân sự của Việt Nam, luôn đặt phòng thủ lên hàng đầu và sẵn sàng ứng phó với các mối đe dọa từ cả trên bộ, trên biển lẫn trên không. Quân đội Nhân dân Việt Nam hiện có khoảng 480.000 quân thường trực và lực lượng dự bị có thể huy động lên tới hàng triệu người. Con số này biến Việt Nam trở thành một trong những quân đội đông đảo nhất Đông Nam Á. Nhưng điểm đáng chú ý hơn cả không phải là số lượng, mà là tinh thần và kinh nghiệm chiến đấu. Từ những cuộc kháng chiến chống ngoại xâm trong quá khứ, từ thời Nguyên Mông, Pháp cho đến Mỹ, Việt Nam đã tích lũy một kho tàng kinh nghiệm quân sự hiếm có. Những kinh nghiệm ấy trở thành cốt lõi trong học thuyết quân sự, giúp đất nước xây dựng một quân đội vừa kỷ luật, vừa linh hoạt, quen với việc lấy ít địch nhiều, lấy yếu chống mạnh. Trong quá trình hiện đại hóa, hải quân nổi lên như mũi nhọn quan trọng. Việt Nam hiện sở hữu 6 tàu ngầm Kilo 636.1 lớp Vasavianka do Nga chế tạo. Đây là những con quái vật thép dài hơn 70 mét, nặng hơn 3.000 tấn khi lặn, có khả năng di chuyển trong im lặng đến mức NATO phải đặt cho chúng biệt danh hố đen đại dương. Khi một chiếc Kilo lặn xuống, radar đối phương gần như không thể phát hiện, và khi nó phóng ngư lôi hoặc tên lửa hành trình, đòn tấn công ấy có thể hạ gục cả một tàu chiến khổng lồ. Chỉ riêng sự hiện diện của đội tàu ngầm này đã đủ tạo ra sức răn đe lớn đối với bất kỳ lực lượng nào có ý định thách thức Việt Nam trên biển. Ngoài tàu ngầm, Hải quân Việt Nam còn được trang bị các tàu hộ vệ tên lửa Gepard 3.9 với khả năng phóng tên lửa KH-35 Uran tấn công mục tiêu cách xa hàng trăm cây số. Đây là những con tàu hiện đại, cơ động, phù hợp với địa hình ven biển. Cùng với đó, hệ thống tên lửa bờ Bastion P được bố trí dọc bờ biển, sử dụng tên lửa hành trình P800 Onyx có tầm bắn lên tới 300 km. Những tổ hợp này khiến toàn bộ dải bờ biển Việt Nam giống như một bức tường lửa, sẵn sàng khóa chặt bất kỳ hạm đội nào tiến gần. Đó chính là minh chứng rõ ràng cho học thuyết phòng thủ bất đối xứng. Thay vì chạy đua số lượng tàu chiến với các cường quốc, Việt Nam đầu tư vào những vũ khí có thể tạo ra sức răn đe vượt trội. Không quân cũng là một trụ cột quan trọng trong chiến lược phòng thủ. Việt Nam hiện có phi đội tiêm kích Su-27SK và Su-30MK2, những chiến đấu cơ có khả năng mang nhiều loại vũ khí từ tên lửa không đối không đến bom dẫn đường chính xác. Với bán kính tác chiến hơn 1.000 km, Su-30MK2 cho phép Việt Nam kiểm soát một không gian rộng lớn trên Biển Đông. Hình ảnh những chiếc Su-30 vút lên từ đường băng, mang theo đầy đủ vũ khí, chính là biểu tượng cho sức mạnh bầu trời mà Việt Nam đang từng bước xây dựng. Tuy vậy, cũng cần thừa nhận rằng không quân Việt Nam chưa có máy bay thế hệ mới hơn như Su-35 hay F-35 và cũng chưa sở hữu máy bay cảnh báo sớm trên không. Điều đó đồng nghĩa, lưới phòng thủ trên không vẫn còn khoảng trống cần được bù đắp trong tương lai. Phòng không là một trong những điểm mạnh truyền thống. Việt Nam hiện vận hành hệ thống S-300 PMU-1, loại vũ khí có thể phát hiện và bắn hạ mục tiêu ở khoảng cách trên 100 km. Khi kết hợp với các hệ thống tầm trung và tầm ngắn, cùng mạng lưới radar cảnh giới, Việt Nam tạo thành một lưới lửa nhiều tầng, bảo vệ những thành phố lớn và căn cứ trọng yếu. Có thể hình dung đây như một chiếc ô thép khổng lồ giăng lên bầu trời, khiến bất kỳ kẻ nào muốn xâm nhập cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng. Trên bộ, Việt Nam vẫn duy trì lực lượng lục quân đông đảo, trang bị nhiều loại pháo, xe bọc thép và tên lửa phòng thủ. Tuy nhiên, điểm nổi bật không phải là khí tài hiện đại, mà là khả năng tác chiến dẻo dai, cơ động và sáng tạo.
Truyền thống dựa vào dân giúp lục quân Việt Nam có khả năng huy động sức mạnh toàn dân khi cần thiết, điều mà không phải quốc gia nào cũng làm được. Điều đáng chú ý nhất trong cách xây dựng quân đội của Việt Nam là học thuyết phòng thủ bất đối xứng. Thay vì cố gắng sở hữu hạm đội, tàu sân bay hay hàng trăm chiến đấu cơ hiện đại, điều vượt quá khả năng ngân sách, Việt Nam chọn hướng đi thông minh, tập trung vào những vũ khí răn đe mạnh, kết hợp địa hình và chiến thuật để khiến đối thủ phải dè chừng. Ví dụ, chỉ cần vài chiếc tàu ngầm kilo hoạt động bí mật, đối phương sẽ luôn phải lo lắng khi điều hạm đội đi vào vùng biển gần Việt Nam. Tuy vậy, không thể bỏ qua những điểm yếu. Ngân sách quốc phòng của Việt Nam còn hạn chế, khiến tốc độ hiện đại hóa không nhanh như mong muốn. Một số trang bị vẫn là thế hệ cũ, cần thay thế trong thập kỷ tới. Không quân thiếu máy bay tiếp dầu, chưa có máy bay cảnh báo sớm. Hải quân tuy có tàu ngầm mạnh, nhưng số lượng tàu mặt nước lớn vẫn chưa nhiều. Đây là những yếu tố có thể ảnh hưởng đến khả năng duy trì ưu thế lâu dài. Nếu so với Indonesia, Việt Nam thua kém về quy mô kinh tế và số lượng khí tài, nhưng lại có ưu thế về học thuyết và tinh thần chiến đấu. Indonesia phải phân tán lực lượng trên hàng nghìn hòn đảo, trong khi Việt Nam tập trung vào bảo vệ bờ biển và các khu vực chiến lược. So với Thái Lan, Việt Nam có lợi thế kinh nghiệm chiến tranh, còn Thái Lan nổi bật nhờ trang bị đa dạng. Điều này cho thấy, cán cân quân sự trong khu vực không chỉ phụ thuộc vào số lượng, mà còn nằm ở cách sử dụng sức mạnh. Trong tương lai, nếu Việt Nam đầu tư thêm vào không quân thế hệ mới và các hệ thống phòng thủ hiện đại, khả năng vươn lên vị trí số 1 Đông Nam Á là hoàn toàn khả thi. Nhiều chuyên gia quốc tế cho rằng, với tốc độ hiện đại hóa hiện nay, Việt Nam sẽ trở thành nhân tố quyết định trong cân bằng an ninh khu vực. Có thể ví Việt Nam như một chiến binh tuy không có vóc dáng đồ sộ, nhưng sở hữu đôi mắt tinh tường và thanh kiếm sắc bén. Chiến binh ấy biết mình không thể dùng sức mạnh thuần túy để đối đầu, mà chọn cách tung ra những đòn đánh chính xác vào điểm yếu của kẻ thù. Trong bức tranh an ninh Đông Nam Á, hình ảnh chiến binh ấy không chỉ mang tính biểu tượng, mà còn phản ánh đúng con đường mà Việt Nam đang đi, bền bỉ, khôn ngoan và từng bước mạnh mẽ hơn. Khi phân tích sức mạnh quân sự Đông Nam Á năm 2025, bên cạnh hai đầu tàu Indonesia và Việt Nam, chúng ta không thể bỏ qua ba quốc gia có vị trí địa lý đặc biệt, Thái Lan, Campuchia và Lào. Cả ba nằm ở trung tâm lục địa Đông Dương, nhưng mỗi nước lại mang đến một câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Thái Lan được coi là một cường quốc quân sự tầm trung, có tiềm lực và trang bị hiện đại. Ngược lại, Campuchia và Lào lại nằm ở thái cực đối lập, với sức mạnh quân sự yếu kém, phần lớn chỉ đủ để duy trì an ninh nội địa. Đặt ba quốc gia này cạnh nhau, chúng ta sẽ thấy rõ sự phân hóa, sự chênh lệch khủng khiếp và cũng phần nào hiểu được bức tranh toàn cảnh của khu vực. Thái Lan, cường quốc tầm trung nhưng thiếu ổn định. Thái Lan từ lâu được coi là một trong những quân đội mạnh nhất Đông Nam Á, chỉ xếp sau Indonesia và Việt Nam. Với quân số thường trực khoảng 360.000, lực lượng này được tổ chức đầy đủ cả ba quân chủng, lục quân, hải quân, không quân. Trong đó, không quân Thái Lan nổi bật nhất, với sự kết hợp giữa tiêm kích JAS-39 Gripen của Thụy Điển và F-16 Fighting Falcon của Mỹ. Gripen được xem là chiến đấu cơ nhỏ nhưng lợi hại, có khả năng tác chiến điện tử tốt, chi phí vận hành thấp, phù hợp với ngân sách trung bình của Thái Lan. Bên cạnh đó, F-16, dòng tiêm kích đã quá quen thuộc với nhiều quốc gia trên thế giới, giúp Thái Lan duy trì năng lực tấn công nhanh và linh hoạt. Trên bộ, Thái Lan gây chú ý khi trang bị xe tăng VT-4 từ Trung Quốc, loại tăng được đánh giá khá cao trong phân khúc xuất khẩu. Với khẩu pháo 125mm, hệ thống điều khiển hỏa lực hiện đại và giáp phản ứng nổ, VT-4 vượt trội hơn nhiều so với các dòng tăng cũ từng có trong biên chế. Hải quân Thái Lan thì nổi bật với tàu sân bay Chakri Narubet, dài 182m, lượng choán nước hơn 11.000 tấn. Dù hiện nay con tàu này chủ yếu phục vụ huấn luyện và cứu trợ nhân đạo, không còn vận hành tiêm kích hạm Harrier như trước, nhưng việc sở hữu một tàu sân bay vẫn giúp Thái Lan có biểu tượng quân sự độc đáo trong ASEAN. Điểm mạnh nhất của Thái Lan nằm ở chính sách quốc phòng linh hoạt. Là đồng minh ngoài NATO của Mỹ, Thái Lan thường xuyên tham gia tập trận chung, nhận hỗ trợ kỹ thuật và huấn luyện. Đồng thời, họ cũng duy trì quan hệ quốc phòng với Trung Quốc, nhập khẩu vũ khí từ Bắc Kinh. Điều này cho thấy Bangkok muốn đứng ở thế cân bằng chiến lược, không ngả hẳn về một bên. Tuy nhiên, bất ổn chính trị trong nước, với nhiều cuộc đảo chính, thay đổi chính quyền, khiến việc hiện đại hóa quân sự thiếu tính liên tục. Có thể nói, Thái Lan giống một võ sĩ có vũ khí tốt, nhưng đôi lúc lại bị cản trở bởi chính đôi chân của mình. Campuchia, quân đội yếu kém, phụ thuộc hoàn toàn vào ngoại giao. Trái ngược với Thái Lan, Campuchia nằm ở nhóm yếu nhất trong khu vực. Quân đội Hoàng gia Campuchia có khoảng 125.000 quân, nhưng phần lớn là bộ binh, thiếu hẳn các lực lượng hiện đại. Không quân gần như không tồn tại theo đúng nghĩa của một quốc gia độc lập, họ không có tiêm kích chiến đấu nào đáng kể, chỉ có vài trực thăng Mi-8, Mi-17 và một số máy bay huấn luyện cũ kỹ. Bầu trời Campuchia nếu xảy ra chiến tranh gần như hoàn toàn để ngỏ. Hải quân Campuchia còn khiêm tốn hơn,
chỉ gồm vài tàu tuần tra ven bờ, kích thước nhỏ, chủ yếu phục vụ chống buôn lậu và tuần tra sông nước. Không có tàu hộ vệ tên lửa, không có tàu ngầm và càng không có năng lực tác chiến xa bờ. Có thể nói, Campuchia không hề có khả năng kiểm soát biển nếu xảy ra tranh chấp. Trên bộ, Campuchia vẫn vận hành nhiều loại vũ khí lạc hậu. Xe tăng Type 59, vốn là phiên bản Trung Quốc của T-54 Liên Xô từ thập niên 1950, vẫn còn trong biên chế. So với những chiếc VT-4 của Thái Lan hay T-90 của Việt Nam, Type 59 chẳng khác nào cỗ xe cổ mang ra so đấu với chiến xa hiện đại. Pháo binh, súng trường, trang bị cá nhân cũng phần lớn lỗi thời. Nguyên nhân của sự yếu kém này nằm ở ngân sách. Campuchia có ngân sách quốc phòng thuộc nhóm thấp nhất ASEAN. Họ chủ yếu dựa vào vũ khí viện trợ hoặc mua sắm giá rẻ từ Trung Quốc. Việc hiện đại hóa gần như bất khả thi. Do đó, quân đội Campuchia chỉ giữ vai trò duy trì trật tự nội địa, chứ không thể tạo ra sức răn đe đối ngoại. Nếu nhìn lại lịch sử, Campuchia từng có thời kỳ sở hữu lực lượng quân sự khá lớn, đặc biệt trong giai đoạn chiến tranh lạnh. Nhưng những biến động chính trị, nội chiến, chế độ Khmer Đỏ và sự phụ thuộc vào viện trợ bên ngoài đã khiến quân đội Campuchia tụt hậu nặng nề. Đến nay, họ vẫn chưa thể khôi phục được sức mạnh. Trong khu vực, Campuchia giống như một võ sĩ ra sàn đấu chỉ với gươm gỗ, trong khi đối thủ mang theo cả áo giáp thép. Lào, quân đội nhỏ nhất ASEAN, chỉ tồn tại ở mức tượng trưng. Nếu Campuchia đã yếu, thì Lào còn yếu hơn. Với khoảng 30.000 đến 35.000 quân thường trực, quân đội Lào là lực lượng nhỏ nhất ASEAN. Trang bị phần lớn là vũ khí cũ từ thời Liên Xô. Không quân Lào gần như không có khả năng phòng thủ thực sự. Họ chỉ có vài chiếc IH-130, loại máy bay huấn luyện kiêm tấn công hạng nhẹ, và một số trực thăng Mi-17. Những chiếc MiG-21, từng là biểu tượng một thời, đã bị loại biên từ lâu. Kết quả là, bầu trời Lào gần như bỏ trống trước các lực lượng không quân hiện đại. Do không có biển, Lào hoàn toàn không có hải quân, chỉ duy trì lực lượng tuần tra trên sông Mekong để bảo vệ an ninh biên giới đường thủy. Quân đội Lào chủ yếu tập trung vào bộ binh và an ninh nội địa, chứ không thể triển khai sức mạnh ra ngoài lãnh thổ. Với ngân sách quốc phòng khiêm tốn, Lào không thể chạy đua hiện đại hóa. Thay vào đó, họ chọn con đường ngoại giao, duy trì quan hệ hữu nghị với các nước láng giềng để đảm bảo an ninh. Đây là một lựa chọn thực tế, bởi nếu cố gắng chạy đua vũ trang, Lào sẽ nhanh chóng cạn kiệt nguồn lực. Lịch sử cũng cho thấy điều này. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Lào từng là chiến trường ủy nhiệm giữa các cường quốc. Hệ quả là cơ sở hạ tầng quốc phòng bị phá hủy, và đến nay, đất nước này chưa bao giờ có cơ hội tái thiết một lực lượng quân sự mạnh. Nói cách khác, Lào giống như một chiến binh tay không bước vào võ đài, chỉ có thể dựa vào sự bảo vệ của bạn bè xung quanh. Ba lát cắt đối lập. Thái Lan, Campuchia và Lào chính là ba lát cắt rõ ràng nhất về sự phân hóa quân sự trong ASEAN. Thái Lan thuộc nhóm trung bình mạnh, có vũ khí hiện đại nhưng thiếu ổn định chính trị. Campuchia có quân số tương đối, nhưng trang bị yếu kém, phụ thuộc viện trợ. Lào thậm chí còn nhỏ hơn, gần như không có sức mạnh quân sự thực sự. Nếu ví Thái Lan là võ sĩ mặc áo giáp thép, thì Campuchia chỉ là lính với gươm gỗ, còn Lào là người lính tay không. Ba hình ảnh này không chỉ phản ánh thực tế quân sự, mà còn nói lên bức tranh toàn diện của Đông Nam Á. Sự phân hóa sâu sắc giữa các quốc gia khiến ASEAN phải dựa vào hợp tác tập thể để duy trì cân bằng an ninh. Khi nhìn vào toàn bộ bức tranh quân sự Đông Nam Á năm 2025, ta thấy rõ một sự phân tầng đầy thú vị nhưng cũng không kém phần bất an. Ở nhóm đầu, Indonesia, Việt Nam và Thái Lan nổi bật với sức mạnh đủ để tạo ảnh hưởng trong khu vực, thậm chí vươn ra ngoài. Indonesia là người khổng lồ quần đảo với lực lượng hải quân và không quân mạnh mẽ, có khả năng kiểm soát những tuyến hàng hải chiến lược bậc nhất hành tinh. Việt Nam lại là hình mẫu của sự vươn lên mạnh mẽ, dựa vào học thuyết phòng thủ bất đối xứng, vào truyền thống quân sự lâu đời và tinh thần chiến đấu, để biến mình thành một pháo đài kiên cố ven Biển Đông. Thái Lan, với tàu sân bay và tiêm kích Gripen, tuy chịu ảnh hưởng bởi bất ổn chính trị trong nước nhưng vẫn duy trì vị trí là một cường quốc quân sự tầm trung trong khu vực. Ngược lại, ở nhóm cuối, Campuchia và Lào cho thấy một thực tế hoàn toàn khác. Với ngân sách quốc phòng thấp, khí tài lạc hậu và quân số hạn chế, hai quốc gia này gần như không đủ khả năng bảo vệ không phận hay lãnh thổ nếu xảy ra một cuộc xung đột hiện đại. Campuchia vẫn loay hoay với những chiếc xe tăng Type 59 từ thập niên 1950, còn không quân thì hầu như không có tiêm kích chiến đấu nào đáng kể. Lào thậm chí còn yếu hơn, với chỉ vài chục nghìn quân thường trực và một lực lượng không quân tượng trưng. Trong khi Indonesia có thể triển khai tàu ngầm Nagapasa ra Thái Bình Dương, hay Việt Nam với những hố đen kilo lặn sâu dưới lòng biển, thì Campuchia và Lào chỉ có thể trông chờ vào ngoại giao, vào sự hỗ trợ từ các đồng minh lớn hơn. Sự chênh lệch này không chỉ đơn thuần là khoảng cách về số lượng binh sĩ hay khí tài. Nó là kết quả của lịch sử, địa lý và kinh tế. Indonesia buộc phải đầu tư mạnh vì vị trí quần đảo trải dài.
Việt Nam gắn liền với truyền thống chống ngoại xâm và bài học từ những cuộc chiến quá khứ. Thái Lan tận dụng quan hệ với cả Mỹ lẫn Trung Quốc để cân bằng. Trong khi đó, Campuchia và Lào lại phải đối mặt với thực tế, nền kinh tế nhỏ bé không cho phép họ hiện đại hóa quân sự, và chiến lược an ninh vì thế phải đặt trọng tâm vào ổn định chính trị và ngoại giao. Điều này dẫn đến một nghịch lý, ASEAN là một khối thống nhất về chính trị, kinh tế, nhưng lại vô cùng phân hóa về quân sự. Một số quốc gia có thể triển khai sức mạnh vượt ra ngoài biên giới, trong khi số khác chỉ đủ để duy trì an ninh nội địa. Chính sự phân hóa ấy khiến các cuộc tập trận chung, các cơ chế hợp tác quốc phòng khu vực trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nếu không có sự hợp tác, sẽ rất khó để tạo ra một thế cân bằng an ninh lâu dài trong khu vực. Đông Nam Á là vùng đất chiến lược, nơi các cường quốc lớn đều có lợi ích. Và trong bối cảnh đó, sức mạnh quân sự của từng quốc gia ASEAN không chỉ quyết định vận mệnh riêng, mà còn ảnh hưởng đến cán cân khu vực. Câu hỏi đặt ra là, trong 10 năm tới, liệu Việt Nam có thể vượt Indonesia để trở thành quân đội mạnh nhất Đông Nam Á? Liệu sự yếu kém của Campuchia và Lào có làm lộ ra những lỗ hổng trong cấu trúc an ninh ASEAN? Hãy cùng chia sẻ quan điểm của bạn dưới phần bình luận, và nếu bạn yêu thích những phân tích quân sự sâu sắc như thế này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những hành trình khám phá sức mạnh quân sự thế giới.